8 tiếng đồng hồ, một khoảng thời gian đủ dài để tước đoạt một sinh mạng, vùi lấp một bí mật. Saltanat Nukenova, vợ của cựu Bộ trưởng Kinh tế Kazakhstan, đã trải qua những giờ phút cuối cùng trong sự giày vò tàn khốc. Camera an ninh đã ghi lại những hình ảnh không thể chối cãi, còn những thương tích trên cơ thể cô chính là bằng chứng rõ ràng nhất. Nhưng đằng sau tất cả những sự kiện hiển nhiên ấy vẫn là những ẩn số chưa có lời giải. Điều gì thực sự đã xảy ra trong căn phòng VIP của nhà hàng Bao và đêm định mệnh ấy? Và động cơ nào đã khiến một người đàn ông quyền lực như Bisimbayev nhẫn tâm ra tay với chính người vợ của mình? Xin chào các bạn, mình là Thu Thảo. Chào mừng các bạn đến với kênh Tội phạm có thật, nơi mỗi câu chuyện là một mảnh ghép của hiện thực nghiệt ngã và những bí mật tưởng chừng đã bị lãng quên. Trước khi chúng ta cùng đi sâu vào những tình tiết rùng rợn và đầy uẩn khúc của vụ án này, đừng quên ấn like và subscribe để ủng hộ kênh nhé. Sự quan tâm của các bạn là động lực to lớn để chúng mình tiếp tục mang đến những câu chuyện chân thực và ý nghĩa hơn nữa. Cảm ơn các bạn rất nhiều. Ngày 20 tháng 11 năm 2023, một tin tức gây chấn động lan truyền khắp Kazakhstan. Một phụ nữ trẻ bị sát hại dã man tại một nhà hàng sang trọng ở Almaty. Nạn nhân được xác định là Saltanat Nukenova, và điều gây phẫn nộ hơn cả, nghi phạm chính không ai khác ngoài chồng cô, Kuanis Bisimbayev, cựu Bộ trưởng Kinh tế của đất nước. Hiện trường vụ án là một cảnh tượng kinh hoàng. Saltanat Nukenova được phát hiện nằm bất động trên sàn, xung quanh là một vũng máu lớn. Mọi nỗ lực cứu chữa của nhân viên y tế đều trở nên vô vọng. Báo cáo khám nghiệm tử thi hé lộ sự thật rùng rợn. Vô số vết chảy xước bầm tím trên khắp mặt, đầu và cơ thể, xương mũi bị gãy. Các chuyên gia pháp y kết luận rằng Saltanat đã bị tấn công liên tục vào đầu khoảng 12 đến 13 lần trong suốt 8 tiếng đồng hồ trước khi tử vong. Nhưng để hiểu rõ bi kịch này, chúng ta cần quay ngược thời gian, nhìn lại mối quan hệ phức tạp giữa Kuanis Bisimbayev và Saltanat Nukenova. Bisimbayev sinh năm 1981 tại Kizyloda, xuất thân từ một gia đình có thế lực. Cha anh ta là hiệu trưởng một trường đại học danh tiếng, đồng thời có mối quan hệ thân thiết với cựu tổng thống Nursultan Nazarbayev. Nhờ bệ phóng vững chắc này, con đường sự nghiệp của Bisimbayev mở rộng thênh thang. Với nền tảng học vấn vững chắc, tốt nghiệp Đại học Kinh tế Quốc dân Narok, Almaty năm 1999 và Đại học Abay, Kazakh năm 2001, cùng tấm bằng thạc sĩ quản trị kinh doanh từ Đại học George Washington của Mỹ. Cũng trong năm 2001, Bisimbayev nhanh chóng khẳng định vị thế trong lĩnh vực kinh tế. Anh ta bắt đầu sự nghiệp tại Ngân hàng Phát triển Kazakhstan và thăng tiến thần tốc. Chỉ trong chưa đầy một thập kỷ, Bisimbayev đã đảm nhiệm nhiều vị trí quan trọng như Thứ trưởng Bộ Công Thương 2007, Trợ lý Tổng thống 2009, Thứ trưởng Bộ Phát triển và Thương mại Kinh tế 2010. Đỉnh cao sự nghiệp của anh ta đến vào tháng 5 năm 2015 khi được bổ nhiệm làm Bộ trưởng Kinh tế ở tuổi 34, trở thành bộ trưởng trẻ nhất trong lịch sử chính phủ Kazakhstan. Tuy nhiên, con đường sự nghiệp tưởng chừng hoàn hảo của Bisimbayev lại vấp phải một vết nhơ lớn. Năm 2018, anh ta bị cáo buộc tham nhũng và nhận hối lộ khi điều hành một tập đoàn nhà nước cùng với 22 đồng phạm khác. Tòa án Astana tuyên án Bisimbayev 10 năm tù giam tại một nhà tù an ninh tối thiểu, đồng thời cấm tham gia chính trị vĩnh viễn. Nhưng một điều khó hiểu đã xảy ra. Nhờ tầm ảnh hưởng của gia đình và sự bảo trợ từ những nhân vật quyền lực, Bisimbayev được ân xá chỉ sau 18 tháng thụ án. Lệnh đặc xá từ cựu Tổng thống Nazarbayev đã giúp anh ta trở lại cuộc sống tự do một cách đầy tranh cãi. Trái ngược với người chồng đầy quyền lực, Saltanat Nukenova sinh năm 1992 tại Pavloda, lớn lên trong một gia đình doanh nhân giàu có. Cô được nhận xét là một người phụ nữ xinh đẹp nhân hậu, được gia đình hỗ trợ hết mực. Saltanat từng du học tại Anh, mang trong mình niềm đam mê đặc biệt với chiêm tinh học và bói toán. Cô thường xuyên lập lá số tử vi, tư vấn chiêm tinh cho khách hàng, thậm chí còn mở các buổi tư vấn có thu phí trên Instagram. Chính công việc này đã đưa đẩy cô đến với Bisimbayev khi đặt lịch hẹn vào tháng 8 năm 2022. Mối quan hệ của họ phát triển nhanh chóng. Chỉ trong chưa đầy 6 tháng, vào tháng 12 năm 2022, Bisimbayev và Saltanat tổ chức một đám cưới theo nghi lễ Hồi giáo, nhưng không đăng ký kết hôn hợp pháp. Saltanat chính thức trở thành người vợ thứ 3 của Bisimbayev. Trên mạng xã hội, Saltanat thể hiện niềm hạnh phúc với dòng trạng thái: người chồng tuyệt vời nhất, em chưa bao giờ hối hận khi nói đồng ý. Em sẵn sàng làm tất cả vì anh.
Những bức ảnh cưới lộng lẫy của họ được chia sẻ tràn ngập, khiến nhiều người tin rằng đây là một cuộc hôn nhân viên mãn. Nhưng đằng sau vẻ ngoài hào nhoáng ấy, một sự thật tàn khốc đang diễn ra. Ngay từ những ngày đầu chung sống, Santanato đã âm thầm chịu đựng những trận đòn tàn nhẫn từ chồng. Cô cố gắng che giấu sự thật, duy trì vỏ bọc hoàn hảo về một cuộc sống trong mơ trước mắt công chúng. Nhưng mọi chuyện dần vượt quá giới hạn chịu đựng. Trong cơn tuyệt vọng, Santanato lặng lẽ gửi tin nhắn cho anh trai Adam Amangeldi, kèm theo những bức ảnh ghi lại khuôn mặt bầm tím, đôi mắt thâm đen và môi sưng vù sau những trận bạo hành. Cô cầu xin anh trai lưu lại bằng chứng, nhưng xóa tin nhắn và đừng can thiệp vì lo sợ hậu quả. Nhưng Adam không thể khoanh tay đứng nhìn. Anh tìm đến căn hộ của Bisimbaev để đưa Santanato đi. Cuộc gặp gỡ nhanh chóng biến thành một cuộc cãi vã kịch liệt giữa Adam và Bisimbaev. Kể từ đó, hai người trở thành kẻ thù không đợi trời chung. Sau sự việc ấy, Santanato hạn chế liên lạc với Adam. Dù anh trai hết lời khuyên can, Santanato vẫn quyết định ở lại với Bisimbaev, ôm hy vọng mong manh rằng cô có thể cứu vãn cuộc hôn nhân này. Trong phiên điều trần về vụ án của em gái, Adam nghẹn ngào kể lại: "Tôi đã nói với cô ấy, về nhà thôi, em không đáng phải chịu đựng những điều này." Nhưng cô ấy đáp rằng mình đã trưởng thành và yêu Kaunis. Thậm chí, cô ấy còn tự trách bản thân. Lời khai của Adam phần nào hé lộ sự tuyệt vọng và tâm lý bị thao túng của Santanato khi mắc kẹt trong vòng xoáy bạo lực gia đình. Không chỉ Adam, nhiều người khác cũng xác nhận rằng Santanato thường xuyên là nạn nhân của bạo hành. Cựu trợ lý của cô, Inara Tasova, nhớ lại, từng nhìn thấy những vết dây thừng, hằn sâu và những vết bầm tím lớn trên cơ thể Santanato trong một lần gặp gỡ tại quán cà phê. Santanato đã mô tả Bisimbaev như một bạo chúa, thừa nhận nhiều lần tìm cách rời bỏ anh ta. Thậm chí cô đã thuê một căn hộ riêng vài tháng trước khi bị sát hại, nhưng mọi nỗ lực thoát khỏi cuộc hôn nhân địa ngục đều bị dập tắt. Tại phiên tòa, một thông tin gây chấn động được tiết lộ. Santanato đã bị chồng tống tiền bằng một đoạn video nhạy cảm. Theo lời kể của bạn thân cô, Aida Akhmadina, Bisimbaev đã lừa Santanato quay video, hứa hẹn sẽ chia tay sau đó, nhưng rồi lại dùng chính đoạn video này để khống chế cô. Nhà hoạt động nhân quyền Madina Alban lý giải, ở Kazakhstan, danh dự của một phụ nữ là một vấn đề vô cùng nhạy cảm. Một đoạn video như vậy có thể hủy hoại hoàn toàn cuộc đời của họ. Bisimbaev phủ nhận cáo buộc tống tiền, nhưng thừa nhận sự tồn tại của video. Thậm chí đề nghị tòa kiểm tra điện thoại để chứng minh đó chỉ là video riêng tư giữa vợ chồng. Ngày 8 tháng 11 năm 2023, Santanato Nukenova đã vĩnh viễn ra đi ở tuổi 31. Tin tức về cái chết bi thảm của cô lan truyền chóng mặt, gây chấn động dư luận và châm ngòi làn sóng phẫn nộ khắp Kazakhstan. Gia đình Santanato yêu cầu một cuộc điều tra minh bạch, không chịu ảnh hưởng từ tham nhũng và hối lộ. Cùng lúc đó, các cuộc biểu tình phản đối bạo lực gia đình và kêu gọi sửa đổi luật bảo vệ phụ nữ ngày càng gia tăng, cho thấy đây không chỉ là một trường hợp cá biệt. Trước sức ép từ dư luận, tòa án quyết định xét xử công khai vụ án. Sau khi lựa chọn bồi thẩm đoàn, các phiên tòa được phát sóng trực tuyến, thu hút sự quan tâm đặc biệt của công chúng. Phiên tòa chính thức bắt đầu vào ngày 11 tháng 3 năm 2024 với 2 tội danh được truy tố đối với Bisimbaev: sát hại và cố ý gây thương tích về thể chất và tinh thần. Ngay từ đầu, Bisimbaev chối tội, khẳng định không hề có ý định sát hại Santanato và vẫn yêu thương cô. Nhưng điều gì đã thực sự xảy ra trong đêm định mệnh đó? Hãy cùng xem xét những lời khai tại tòa. Tuy nhiên, cần lưu ý rằng những thông tin này chủ yếu đến từ phía bị cáo. Tối ngày 8 tháng 11 năm 2023, Bisimbaev và Santanato cùng tham dự buổi hòa nhạc của ca sĩ người Nga Dima Bilan tại nhà hát trung tâm Kazakhstan. Tại đây, một cuộc cãi vã đã nổ ra. Theo lời kể của bạn bè Santanato, Bisimbaev là một người chồng ghen tuông mù quáng, kiểm soát mọi hành động, tin nhắn và cuộc gọi của vợ. Chính vì vậy, họ tin rằng cơn ghen tuông chính là mồi lửa dẫn đến bi kịch đêm hôm đó. Trước khi buổi hòa nhạc kết thúc, Bisimbaev cùng Santanato rời đi đến nhà hàng Bao, nơi thuộc sở hữu gia đình, cũng là nơi cả hai từng tổ chức hôn lễ gần 1 năm trước. Tại đây, đêm kinh hoàng chính thức bắt đầu. Camera an ninh của nhà hàng đã ghi lại những hình ảnh gây ám ảnh. Khoảng 1 giờ sáng, Bisimbaev và Santanato bước ra khỏi phòng ăn, nói chuyện tại hành lang. Cả hai đều trong tình trạng say xỉn. Bisimbaev túm lấy Santanato ngay trước mặt những vị khách còn lại. Đến 3 giờ sáng, sau khi nhân viên nhà hàng rời đi và nhóm trang trí đến làm việc, một số người nghe thấy những tiếng động lạ, đồng thời nhìn thấy đèn trong phòng VIP số 1 rung lắc dữ dội.
6 giờ 56 phút sáng, camera ghi lại hình ảnh Santanát chỉ khoác tạm chiếc áo của BCMF, tay cầm quần áo, không mặc quần. 7 giờ 16 phút sáng, camera ghi lại cảnh BCMF dùng vũ lực khống chế Santanát, khiến cô ngã xuống sàn, hoàn toàn mất khả năng phản kháng. Tiếp đó anh ta kéo cô vào nhà vệ sinh. Tại phiên tòa, BCMF khai rằng Santanát đã la hét và làm loạn, buộc anh ta phải đưa cô vào nhà vệ sinh. Santanát được cho là đã ném số trang sức mà BCMF tặng vào bồn cầu. Theo lời bị cáo, hành động này khiến anh ta tức giận tột độ bởi những món quà đó mang ý nghĩa đặc biệt, tượng trưng cho tình yêu anh ta dành cho vợ. Tuy nhiên, luật sư của gia đình Santanát đã đưa ra bằng chứng cho thấy chiếc đồng hồ và vòng tay trong số trang sức bị vỡ, chứng tỏ Santanát đã bị hành hung trước đó. Sau khi rời khỏi nhà vệ sinh, Santanát ném quần áo vào mặt BCMF, một hành động mà bị cáo cho là chọc tức mình. Cảm thấy bị xúc phạm, BCMF thừa nhận đã tát Santanát nhiều lần. BCMF một mực khẳng định rằng anh ta chỉ dùng tay đánh vợ. Theo lời bị cáo, do say xỉn, Santanát nhiều lần mất thăng bằng, tự ngã, đập vào tường, gạch lát sàn và bồn cầu. Mỗi khi cô cố gắng đứng dậy, cô lại loạng choạng và tiếp tục ngã. BCMF khai rằng mình đã cố gắng giúp đỡ, nhưng Santanát không chịu hợp tác. Cuối cùng Santanát ngã vào bồn cầu, dẫn đến chấn thương nghiêm trọng và tử vong. Tuy nhiên, lời khai của BCMF hoàn toàn mâu thuẫn với kết quả khám nghiệm tử thi. Nồng độ cồn trong máu và nước tiểu của Santanát rất thấp, chứng minh rằng cô hoàn toàn tỉnh táo, không hề mất kiểm soát hành vi như lời bị cáo. Vết gãy xương mũi của Santanát không thể do tự ngã, mà phải do một lực tác động mạnh, chẳng hạn bị đập vào vật cứng. Đáng chú ý hơn, những đoạn video được trình chiếu tại tòa phơi bày toàn bộ hành vi bạo lực của BCMF trong suốt 8 tiếng đồng hồ. Thậm chí, một người thân của Santanát đã ngất xỉu khi chứng kiến những hình ảnh kinh hoàng. Ban đầu, BCMF chối bỏ tính xác thực của đoạn video, nhưng sau đó buộc phải thừa nhận hành vi bạo hành, đồng thời vô tình thừa nhận đã quay phim. Một trong những điểm nghi vấn lớn nhất của vụ án là tại sao BCMF không gọi cấp cứu ngay lập tức, dù Santanát bị thương nặng ở đầu và cần chăm sóc y tế khẩn cấp. Camera an ninh ghi lại được cảnh BCMF kéo lê Santanát vào nhà vệ sinh, sau đó di chuyển vào khu vực VIP, nơi không có camera giám sát. Không ai biết chuyện gì đã xảy ra sau đó, chỉ biết rằng Santanát đã không bao giờ bước ra khỏi căn phòng đó nữa. Thời điểm chính xác Santanát tử vong vẫn chưa được xác định, nhưng kết quả khám nghiệm tử thi cho thấy cô đã phải chịu đựng một cái chết kéo dài và đau đớn do chấn thương sọ não nghiêm trọng. Mãi đến 19 giờ 55 phút tối hôm sau, tức hơn 12 tiếng sau khi xảy ra vụ việc, BCMF và anh họ Baikenov mới gọi cấp cứu, nhưng khi đó Santanát đã ngừng thở. BCMF bị bắt ngay trong ngày hôm đó. BCMF biện hộ rằng anh ta tưởng Santanát chỉ ngủ quên trên ghế nên không gọi cấp cứu. Thay vào đó, anh ta liên hệ với một thầy bói. Người này trấn an rằng Santanát sẽ sớm tỉnh lại. Trong khi vợ đang nguy kịch, BCMF chỉ huy Baikenov ra lệnh cho nhân viên nhà hàng về sớm, xóa video camera an ninh. Sau này cảnh sát đã khôi phục, mang điện thoại của Santanát về nhà để tránh bị lộ thông tin. Các nhà điều tra tin rằng đây là những hành động nhằm che giấu tội ác, đồng thời dựng lên một bằng chứng ngoại phạm giả. Điều gây phẫn nộ hơn nữa là sau khi bạo hành vợ, BCMF vẫn ung dung liên lạc với hai người phụ nữ khác. Một người là hot girl mạng xã hội Gunara Nasibayeva, người còn lại là một người phụ nữ tên là Julia Super, được lưu trong danh bạ của anh ta. Vào 19 giờ 24 phút, trong khi Santanát đang thoi thóp trong một căn phòng gần đó, BCMF gửi tin nhắn cho Julia Super. Em đang làm gì? Rảnh không? Thậm chí, Nasibayeva còn đến nhà hàng bao gặp gỡ BCMF trong suốt 1 tiếng rưỡi, trong khi Santanát đang hấp hối ngay gần đó. BCMF tìm mọi cách đổ lỗi cho Santanát, tuyên bố cô uống quá nhiều rượu dẫn đến tai nạn. Anh ta yêu cầu xét xử công khai, tỏ ra tự tin rằng có thể chứng minh đây chỉ là một tai nạn đáng tiếc. Đồng thời, BCMF đòi được xét xử bởi bồi thẩm đoàn với hy vọng lợi dụng định kiến xã hội. Các luật sư tin rằng anh ta nhắm vào những người có quan điểm bảo thủ, những người coi trọng các chuẩn mực xã hội truyền thống và có xu hướng trách móc phụ nữ trong các vấn đề như cách ăn mặc, tranh luận với chồng, uống rượu. Chiến thuật của bị cáo rõ ràng nhằm mục đích giảm nhẹ tội danh bằng cách biến Santanát thành kẻ có lỗi. Trong phiên tòa, BCMF liên tục bôi nhọ danh dự của Santanát, miêu tả cô là một kẻ nghiện rượu, bất chấp kết quả giám định chứng minh điều ngược lại. Không dừng lại ở đó, bị cáo còn vu khống rằng
Santana từng cặp kè với nhiều người đàn ông có gia đình để được bao nuôi trước khi kết hôn với anh ta. Anh ta liên tục nhắc đến những món quà đắt tiền mà mình đã tặng Santana, cố gắng vẽ lên hình ảnh một người phụ nữ hám tiền. Sự trơ trẽn của BCMF khiến dư luận phẫn nộ, đặc biệt khi có quá nhiều bằng chứng chống lại anh ta. Thậm chí, BCMF còn tuyên bố Santana mắc chứng rối loạn nhân cách ranh giới, khiến cô thường xuyên làm mình làm bậy. Ngày 8 tháng 4, luật sư của BCMF bất ngờ đưa ra một bức thư được cho là do Santana viết. Trong thư, Santana hứa sẽ tu thân, đi khám bác sĩ tâm lý, tôn trọng BCMF hơn và trở thành một người vợ tốt hơn. Rõ ràng bức thư này được sử dụng để đổ lỗi cho nạn nhân, tạo ra một câu chuyện rằng chính Santana mới là nguyên nhân dẫn đến bạo hành. Tuy nhiên, tòa án nhanh chóng bác bỏ tài liệu này. Thẩm phán Aizen Kubeva bày tỏ sự hoài nghi. Đây là lần đầu tiên tôi thấy một người vợ viết thư với nội dung như thế này cho chồng mình. Ngày 13 tháng 5, BCMF bị kết án 24 năm tù với tội danh sát hại và hành hạ vợ. Tuy nhiên, luật sư của bị cáo vẫn có quyền kháng cáo và không loại trừ khả năng BCMF vẫn có thể được ân xá trước thời hạn. Baikenov, anh họ của BCMF và cựu giám đốc trung tâm ẩm thực, nơi đặt nhà hàng Bao, bị kết án 4 năm tù vì tội che giấu và không báo cáo tội phạm. Trong khi đó, Nazim, vợ cũ của BCMF, người đã chung sống với anh ta suốt 14 năm trước khi ly hôn vào năm 2020, đã công khai gọi vụ việc là một bi kịch, đồng thời gửi lời chia buồn tới gia đình Santana. Vụ án mạng gây chấn động này đã tạo ra một làn sóng phẫn nộ dữ dội, đặt chính phủ Kazakhstan vào tâm điểm chỉ trích về cam kết bảo vệ phụ nữ và trẻ em khỏi bạo lực gia đình. Dưới sức ép dư luận, vào tháng 4 năm 2024, Tổng thống Kassym-Jomart Tokayev đã ký luật hình sự hóa bạo lực gia đình, một bước tiến quan trọng trong hệ thống pháp lý. Đạo luật này được nhiều người gọi là luật Santana, coi bi kịch của cô là chất xúc tác quan trọng để chính phủ đưa ra hành động cụ thể chống lại nạn bạo hành gia đình. Dù vậy, các nhà hoạt động nhân quyền vẫn cho rằng những thay đổi này chưa đủ mạnh mẽ và đã quá muộn màng. Cái chết của Santana Nukenova đã vạch trần một vấn nạn nhức nhối trong xã hội Kazakhstan, nơi nạn phân biệt giới tính vẫn tồn tại dưới sự bao che của luật pháp lỏng lẻo và sự thờ ơ từ cơ quan chức năng. Số liệu thống kê cho thấy một thực tế đáng báo động. Chỉ riêng năm 2020, hơn 180.000 vụ bạo lực gia đình được báo cáo tại Kazakhstan. Khoảng 400 phụ nữ tử vong mỗi năm vì bạo lực gia đình. Nhiều đơn khiếu nại của nạn nhân bị phớt lờ và trong đa số trường hợp, họ bị khuyên nên rút đơn nếu không có đủ bằng chứng cụ thể. Dù hệ thống pháp luật vẫn còn nhiều bất cập, phiên tòa xét xử BCMF được coi là một cột mốc quan trọng trong cuộc đấu tranh chống lại bạo lực gia đình tại Kazakhstan. Nó đại diện cho sự đối đầu giữa tư tưởng cũ kỹ lạc hậu, nơi phụ nữ thường bị đổ lỗi cho chính bạo lực mà họ phải chịu đựng, và hôn nhân bị xem như một nghĩa vụ ràng buộc, với những quan điểm tiến bộ đề cao quyền bình đẳng, lên án mạnh mẽ nạn bạo hành và ủng hộ hôn nhân dựa trên tình yêu và sự tôn trọng. Adam Amankedi, anh trai của Santana, người đã từng nỗ lực cứu em gái khỏi cuộc hôn nhân địa ngục, nay tiếp tục đấu tranh không mệt mỏi để đòi lại công lý cho em, đồng thời hỗ trợ những nạn nhân khác của bạo lực gia đình. Hãy cùng tưởng nhớ đến Santana Nukenova và hy vọng rằng bi kịch thương tâm của cô sẽ trở thành động lực mạnh mẽ, thúc đẩy những cải cách sâu rộng để không còn người phụ nữ nào phải chịu chung số phận đau lòng như vậy. Bạn nghĩ sao về vụ án này? Liệu bản án 24 năm tù có đủ sức răn đe những kẻ bạo hành? Mỗi cá nhân chúng ta có thể làm gì để ngăn chặn những bi kịch tương tự? Hãy chia sẻ suy nghĩ và quan điểm của bạn ở phần bình luận bên dưới. Đừng quên like, share video này và subscribe kênh Tội phạm có thật để tiếp tục theo dõi những vụ án khác. Xin chào và hẹn gặp lại!